Hai mọi người, hôm nay tụi mình sẽ cùng tám chuyện về phục hồi chức năng hô hấp. Xem thử phục hồi chức năng hô hấp là có cái gì nha, để mình cùng hiểu sơ sơ coi có gì trong đó ha. Đầu tiên mình nói về nguồn tài liệu, thì tài liệu này sẽ đến từ một số trang web và sách, với lại cộng với cái kinh nghiệm của mình sau thời gian thực tập 7 tháng tại khoa phục hồi chức năng hô hấp, và việc mà mình có hỏi kinh nghiệm của các thầy cô, các nhân viên ở trong khoa. Bây giờ mình vô phần chính luôn ha. Về định nghĩa mình hiểu một chút, trong này sẽ có hai cái phần này, phục hồi chức năng và hô hấp. Thì phục hồi chức năng mọi người hiểu đơn giản, tức là giúp bệnh nhân trở về với lại là cuộc sống hàng ngày với một cái mức tối ưu nhất. Và hô hấp tức là những cái bệnh lý trong khoa của mình là chủ yếu là bệnh hô hấp đó, ví dụ như là một số bệnh hô hấp mạng này, các bệnh về COPD, một số bệnh xơ phổi, mucoviscido. Thì bệnh này mình chưa có thấy ở Việt Nam. Còn có bệnh giãn phế quản nè. Nói túm lại là các bệnh liên quan tới hệ hô hấp và mãn tính ha. Có thể chuẩn bị cho một số bệnh nhân trước mổ và sau mổ, của mổ cho ung thư nè, hoặc là mổ ghép phổi, ung thư phổi ha, hoặc là ghép phổi. Thì sẽ có những mục tiêu, ví dụ như là giúp cho bệnh nhân làm sao đó sau một đợt tập luyện có thể giảm mức độ khó thở nè, tăng cái khả năng mà tham gia một số cái hoạt động hàng ngày, một số hoạt động thể chất, ví dụ như đi lại, đi bộ thì bớt mệt mỏi hơn nè, ví dụ như có thể tắm mà làm sao tiết kiệm oxy nhất, bớt mệt nhất, hoặc là giúp bệnh nhân tăng nhận thức lên. Chẳng hạn như bệnh nhân sẽ biết là bệnh của mình có những cái vấn đề như vậy, thì mình sẽ phải làm sao để mà có thể giúp cho mình đỡ mệt hơn và giữ cái chức năng hô hấp tốt. Nói chung là tránh được một số cái yếu tố có hại, chẳng hạn như là không hút thuốc nữa nè, hoặc là tránh các môi trường có ô nhiễm không khí độc hại. Vậy thì ai sẽ là người quản lý đứng đầu của cái nhóm phục hồi chức năng hô hấp này? Đó là bác sĩ phục hồi chức năng, bác sĩ hô hấp hoặc bác sĩ đa khoa. Và nguyên tắc hoạt động thì vào khoa phục hồi chức năng hô hấp này bệnh nhân vào khoa thì sẽ được chăm sóc bởi rất là nhiều chuyên gia từ các lĩnh vực khác nhau. Bệnh nhân trên khoa mình sẽ được điều trị bằng thuốc và các phương pháp không dùng thuốc, ví dụ như các phương pháp tập luyện ha. Và có nhiều cái thì người ta cũng chứng minh là phục hồi chức năng hô hấp cho bệnh nhân thì sẽ đem lại hiệu quả, và có những cái mức mà bằng chứng người ta đã thấy được. Mình sẽ thử điểm qua một chút xíu xem là thời gian ở trên khoa mình là như thế nào ha. Thời gian cho bệnh nhân nội trú và ngoại trú, thì đối với bệnh nhân nội trú tức là bệnh nhân ở lại bệnh viện thì đợt đầu là nằm 4 tuần, đợt thứ hai trở đi chỉ được nằm 3 tuần thôi. Nhưng trên thực tế thì cái thời gian mà nằm viện có thể thay đổi tùy theo mong muốn của bệnh nhân. Ví dụ bệnh nhân muốn xuất viện sớm hơn hoặc là muốn ở lại lâu hơn, và khả năng của khoa có thể chứa được lâu không. Ví dụ như lúc đó chưa có bệnh nhân mới tới này nên còn nhiều phòng trống, thì khoa có thể cho bệnh nhân ở lâu hơn. Trong đó thì bệnh nhân sẽ được tập luyện hàng ngày, tức là ngoại trừ thứ bảy chủ nhật thôi, 5 buổi một tuần ha. Còn bệnh nhân ngoại trú tức là người ta sẽ đến vào buổi sáng và đi về trong buổi chiều. Thường là trên khoa mình bệnh nhân sẽ đến vào lúc 8:30 và hoạt động cuối cùng trong ngày là kết thúc vào lúc 15:30, trừ ngày thứ 6, tại vì trên khoa mình là có giao ban vào lúc 14:30, nên hoạt động cuối cùng của bệnh nhân cho ngày thứ 6 sẽ ngắn hơn một tí, là coi như để người ta nghỉ cuối tuần luôn sẽ vào một lúc 14:30 là kết thúc rồi. Thì bệnh nhân nội trú cũng như vậy, nhưng mà nội trú thì người ta có ở lại, còn ngoại trú thì người ta đi về ha. Đối với ngoại trú, lần đầu tiên sẽ đi 18 tới 20 buổi, từ lần thứ hai trở đi là đến 12 buổi thôi, và sẽ đến theo số buổi là 2 tới 3 buổi một tuần, theo nhóm 2, 4, 6 hoặc là nhóm 3, 5. Vậy thì sẽ có một câu hỏi đặt ra là nếu như có lần 1, lần 2, lần 3, tức là bệnh này là bệnh mạng đúng không? Sẽ đến nhiều lần. Vậy thì khoảng cách giữa các lần sẽ như sao? Thường là những bệnh mà tương đối ổn định, tương đối nhẹ thì 12 tháng được vào một đợt, và còn nếu bệnh nhân nặng quá thì 6 tháng một đợt. Còn ví dụ một số bệnh có những đợt cấp như là bị khó thở hơn nè, hoặc là nghi ngờ một cái nhiễm trùng ở trong phổi viêm phổi thì bệnh nhân có thể được vào viện liền. Trong lúc chờ đợi như vậy, thời gian chờ đợi khá dài đúng không? Tức là không tới bệnh viện nghỉ giữa các đợt. Có thể là bệnh nhân sẽ bị mắc một số đợt bị viêm phổi chẳng hạn nè, hoặc là khó thở nhiều hơn, thì lúc đó hoặc là bệnh nhân lên viện, hoặc là bệnh nhân có thể điều trị ở nhà nếu như mà không nặng lắm. Và lúc đó tại vì lúc ra viện là đã được bác sĩ kê cho đơn thuốc, trong đó sẽ có một đơn về tập luyện, tức là sẽ có kỹ thuật viên đến tập cho bệnh nhân hàng ngày. Nói về việc kỹ thuật viên tập cho bệnh nhân, ngoài đợt nhập viện thì bệnh nhân có thể được tập tại nhà hoặc tại phòng khám. Nếu như tập tại nhà là khi bệnh nhân quá mệt, khó thở nhiều quá nè, người ta không có khả năng đi xa được thì sẽ có kỹ thuật viên tới tập. Nhưng ví dụ như những bệnh nhân mà nhẹ hơn, có khả năng mà đi bộ được đi xa được hơn
thì đi tới phòng khám để tập thì sẽ được khuyến khích hơn, bởi vì khi đó sẽ thấy rằng bệnh nhân đã bỏ ra một nỗ lực để mà giúp cho mình khỏe hơn, và người ta cũng có thể tập luyện thêm một chút bằng cái việc người ta đi bộ tới phòng khám đó mọi người. Trong trường hợp của tụi mình đợt này là có phục hồi chức năng sau Covid nữa, tại vì là bệnh nhiễm corona cũng là một bệnh liên quan tới hô hấp mà, đúng không? Thì khoa mình cũng đã thử bắt đầu nhận một số bệnh, thì mọi người có thể xem trong cái video mình để ở dưới link nha. Đó nói về một chút trải nghiệm của mình đối với 2 bệnh nhân đầu tiên và sau nhiễm Covid, tức là sau khi điều trị ở những khoa khác tương đối ổn định rồi, người ta xét nghiệm ra thấy Covid âm tính thì nhập vào khoa mình như chương trình tập luyện đối với các bệnh hô hấp khác thôi. Để mà đánh giá hiệu quả của cái đợt điều trị á, thì bệnh nhân sẽ được làm một bộ đánh giá khi bệnh nhân vào viện và khi bệnh nhân chuẩn bị ra viện. Thì khi vào viện, tất cả bệnh nhân ở trên khoa của mình hiện tại á, là phải được đánh giá là corona, tức là Covid đó, âm tính rồi mới nhận nha. Còn ví dụ như dương tính thì sẽ phải chuyển đi bệnh viện khác á. Trong đợt này thì cái test đó sẽ được làm trong vòng 24 giờ đầu tiên khi bệnh nhân vào viện. Sau đó cũng trong cái đoạn đó khoảng 1-2 ngày đầu tiên, là thường là 1 ngày, thì bệnh nhân sẽ được làm cái bộ đánh giá, sẽ cùng có nhiều cái xét nghiệm, có xét nghiệm máu nè, rồi một cái số xét nghiệm khác nữa. Nhưng 3 cái mình muốn nói ở đây để mà so sánh khi bệnh nhân vào viện và cái cuối đợt điều trị, tức lúc ra viện á, sẽ gồm có 3 cái này. Một là bệnh nhân sẽ được làm một cái xét nghiệm máu, mà trong đó gọi là khí máu động mạch, tức là để bác sĩ xem thử là cái nồng độ của oxy với lại là khí carbonic trong máu bệnh nhân ra làm sao á. Và cái thứ hai là một cái test thở trong cabin gọi là EFE hay là đo chức năng hô hấp đó. Cái thứ ba nữa là một cái bài test, tức là một bài kiểm tra đi bộ 6 phút. Và cuối đợt ra viện thì cũng sẽ có làm lại 3 cái này để mà so sánh với lại là cái khả năng của bệnh nhân đã tiến bộ như thế nào, cái đợt điều trị này có hiệu quả không. Ví dụ như là oxy trong máu có vẻ là tốt hơn, cao hơn nè, hoặc là nồng độ mà khí carbonic đó giảm xuống, vậy là chứng tỏ là đợt này bệnh nhân cũng có một chút tiến bộ rồi nè. Hoặc là cái test thở của bệnh nhân thể hiện bệnh nhân có những cái con số nó tiến bộ lên á, thì sẽ thấy là đợt điều trị này có quả nè, hoặc là cái khả năng đi bộ trong 6 phút của bệnh nhân tăng lên, vậy là bệnh nhân cũng đã có một số cái tiến bộ rồi. Cái này sẽ gần như được làm thường quy cho những bệnh nhân vào viện lần đầu tiên, nhưng đối với những bệnh nhân mà khá ổn định rồi, hoặc là đã làm kết quả ở một cái nơi khác, cái về test thở mà đo chức năng hô hấp với lại là cái test đi bộ mà đã làm ở một nơi nào đó trong vòng khoảng tầm 1-2-3 tháng gì đó, thì tụi mình không có làm lại nữa. Hoặc là bệnh nhân đã tương đối ổn định qua nhiều năm rồi, có những đợt vào viện trước đây rồi, thì có thể là mình không có làm lại cái này nữa. Sơ sơ là như vậy đó. Mình mong là kiến thức ngày hôm nay mà mình chia sẻ thì có ích với lại mọi người. Nếu như mọi người có thắc mắc gì hoặc là góp ý gì thì cứ để lại trong phần comment nha. Mình rất là sẵn sàng đón nhận các góp ý từ mọi người. Nếu mọi người thấy có ích thì có thể nhấn like và bấm vô cái chuông á. Hẹn gặp lại mọi người trong những cái video tiếp theo. Vậy nha, bye.